Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính thưa toàn thể đại chúng, sáng hôm nay là ngày 14 tháng 4 năm 2016. Chúng ta tiếp tục trong cái ngày thứ 6 của khóa tu học Tịnh Hóa Thanh Tâm tại Tỳ Thân Pháp Quốc. Namo Sakyamuni Bouddha. Nous sommes le 14 avril 2016. Nous poursuivons notre session. Nous sommes au 5e jour de notre session de purification à Saint-Gildas de Ruisse, en France. Thì thưa đại chúng, chiều hôm qua mình đã nói đến những cái tính chất rất là đặc thù của cái chất liệu nước trong con người chúng ta nói riêng và trong vũ trụ nói chung, và những cái vai trò chức năng rất là quan trọng của nó trong cái đời sống hàng ngày của mình. Nous avions vu hier les propriétés très spécifiques de l'eau et le rôle qui est le rôle important qui découle de ces propriétés très spécifiques, du rôle très très important non seulement dans notre organisme mais dans l'univers entier. Thì bây giờ chúng ta sẽ nhìn sâu hơn hay là cụ thể hơn, thử xem trong cái đời sống hàng ngày của chúng ta ngày nay chúng ta đã hành xử như thế nào để chúng ta đưa đến cái tình trạng là bệnh lý ô nhiễm trong cái con người của mình, cũng như cái sự tổn hại cái môi trường xung quanh, và như một cái hệ quả là chúng ta cũng sẽ bị ảnh hưởng từ cái sự nhận thức không đúng đắn làm tổn hại chúng ta và tổn hại môi trường, nghĩa là cái vòng luẩn quẩn nó có mãi tiếp tục như vậy. Nous allons voir de façon pratique l'utilisation de l'eau de façon quotidienne, aussi bien dans l'environnement proche et dans l'univers entier. Pourquoi quelles sont les raisons qui ont entraîné des pathologies, des discordances dans nos vies. Thì trước hết là hôm qua mình đã nói đến cái vai trò của cái việc nhai thật chậm, thật kỹ thức ăn của chúng ta. Nous avons parlé, répété, insisté sur le rôle de la mastication de l'alimentation. Thì chúng ta thấy cái lợi ích trước nhất là khi mà chúng ta để cái thức ăn vào miệng mà chúng ta nhai chậm, nhai kỹ, thì nó có cái thời gian tiếp xúc rất là lâu trong miệng, trong lưỡi của chúng ta, thành ra nó sẽ, thứ nhất là nó sẽ nắm được thông tin đầy đủ và trọn vẹn, và cái thứ hai là cái thời gian nó nằm càng lâu thì nó sẽ càng thỏa mãn được cái nhu cầu, cái nhu yếu của nó nhiều bấy nhiêu. Première conséquence positive de cette mastication, nous gagnons en contact entre l'aliment et les différents organes, surtout les différentes parois au niveau digestif, au niveau de la bouche. Et ce temps de contact permet d'informer le système nerveux qui va ensuite informer l'ensemble de notre organisme pour que nous puissions bénéficier de tous les nutriments que contient l'aliment. Và như một cái kết quả thì chúng ta thấy khi nó đưa xuống dưới cơ thể mình, khi nó đưa xuống dưới thì nó sẽ được chuẩn bị đầy đủ với tất cả những cái men tiêu hóa, dịch tiêu hóa, và nó chuyển bộ toàn bộ cái thức ăn của chúng ta thành ra cái chất
dinh dưỡng để nuôi dưỡng mình. Do vậy mình tiêu thụ rất ít nhưng mà mình lại được cái chất dinh dưỡng hay là cái năng lượng rất là nhiều và cái cặn bã rác rưới rất là ít. Donc nous avons vu que ce temps de contact permet bien sûr la sécrétion des enzymes nécessaires à la digestion qui vont transformer l'aliment en nutriments de plus en plus subtils qui permet, bon, bien sûr ces nutriments sont facilement absorbés et captés par notre organisme à travers notre tube digestif. Thì như vậy chúng ta thấy mình càng đưa vào, mình càng nhai kỹ bao nhiêu thì mình được hấp thụ nhiều bấy nhiêu và mình thỏa mãn nhiều bấy nhiêu. Thành ra cái sự tiêu thụ của mình nó sẽ là càng ít bấy nhiêu. Donc plus nous mastiquons, plus l'aliment va être transformé et donc ça va augmenter l'absorption. Plus l'absorption est subtile, plus nous allons être satisfaits. La faim ici va être satisfaite. Et plus nous sommes satisfaits, moins nous aurons besoin de consommer. Thì những ngày chúng ta thấy rõ ràng là với cái việc thực tập nhai chậm, nhai kỹ, có chánh niệm như vậy thì ở bên ngoài mình tiêu thụ ít, bên trong mình lại để lại rác rưới, cặn bã rất là ít. Donc, si nous mastiquons de cette façon, si nous mastiquons en pleine conscience, nous allons utiliser beaucoup moins les matières premières en provenance de l'extérieur, de l'environnement et de la nature. Et inversement, à l'intérieur de notre corps, nous allons diminuer les déchets. Và khi mà mình càng nhai chậm, nhai kỹ bao nhiêu thì các cái dịch nội bào và tất cả những cái dịch trong các cái tuyến nội tiết của mình nó sẽ được recycle, tức là nó sẽ được tái sử dụng trở lại. Thành ra mình cũng tiết kiệm cái việc sử dụng nước từ bên ngoài và tránh đi cái sự thải những cái chất nước dư thừa ra khỏi cơ thể mình. De cette mastication totale et complète, nous allons nourrir non seulement nous allons nourrir les liquides organiques, nous allons entretenir, garder les liquides organiques intercellulaires et aussi économiser, je dirais, le travail des glandes excrétrices. Et de ce fait, de cette économie de liquide organique intercellulaire et des excrétions des glandes, nous allons diminuer l'utilisation de l'eau, de l'apport de l'eau de l'extérieur vers nous. Et inversement, nous allons réutiliser l'eau qui se trouve, les liquides, je dirais, qui se trouvent à l'intérieur de notre corps. Thậm chí như khi mà mình đưa vào với cái lượng calorie thấp hơn hay là ít hơn cái nhu cầu cần thiết của cơ thể mình thì cái việc chuyển hóa, tiêu hóa và hấp thụ nó phải càng đạt được cái hiệu suất cao hơn nữa. Si l'apport de calories est inférieur aux besoins, l'apport calorifique extérieur est inférieur aux besoins du corps,
cela facilite davantage la digestion et les absorptions au niveau de notre organisme. Cái cuối cùng là cái gì thưa thầy ạ? Donc le résultat est plus important. Donc l'entrée, si l'entrée est inférieure par rapport aux besoins, d'où le corps va mieux digérer et absorber et nous donne un meilleur résultat. Lấy ví dụ như khi mà mình có ít tiền thì mình sẽ sử dụng nó một cách trân quý hơn và mình biết mua những cái thứ gì thực sự là cần thiết và sử dụng nó một cách rất là cẩn thận chứ không có phung phí. C'est l'exemple de la vie quotidienne. Si nous disposons de moins de moyens financiers, nous allons faire attention aux dépenses. Donc, il n'y a pas d'excès et je trouve... voilà, je cherche le mot. Il n'y a pas de gaspillage. Merci. Và cũng tương tự như vậy, bất cứ một cái thứ vật liệu, vật dụng gì khi mà chúng ta càng có ít bao nhiêu thì chúng ta trân quý nó, gìn giữ nó và sử dụng nó cho đến hết cái hiệu quả của nó, cho đến khi nào không sử dụng được nữa thôi thì lúc đó chúng ta mới bỏ. Thậm chí thì có khi chúng ta còn cố gắng sửa đi sửa lại hay là chế từ cái này qua cái khác nữa. Đó, tức là tận dụng tối đa. Un autre exemple, au niveau matériel par exemple, si nous disposons moins nous disposons d'objets, de matériel, plus nous allons le respecter en l'entretenant de façon adéquate. Et nous allons essayer d'avoir une utilisation optimale de ce matériel, de cet objet. Et nous allons même essayer de le réparer, de porter beaucoup plus attention jusqu'à ce qu'il... pour en fait durer le temps de l'utilisation. Trở lại cụ thể với cái việc nuôi dưỡng mình bằng thức ăn, khi mà chúng ta đưa vào với cái lượng calorie thấp hơn cái nhu cầu cần thiết của cơ thể mình thì bộ tiêu hóa của mình nó sẽ cố gắng để nó làm việc một cách tối ưu để lấy ra hết tất cả những cái chất dinh dưỡng mà nó có thể được, và như vậy thì cái rác rưới còn lại rất là ít. Revenons donc à notre corps. Si l'apport calorifique est moins important, est plus petit par rapport aux besoins de notre organisme, notre système digestif va faire des efforts pour en récupérer le maximum. Và sau khi mà nó làm hết cái nhiệm vụ nó như vậy mà vẫn không đủ calorie để cung cấp cho cơ thể mình thì nó lại tiếp tục đi vào bên trong ruột của mình, đi vào trong tất cả các cơ quan nội tạng của mình và nó lấy hết tất cả những cái gì nó có thể tái sử dụng được, chẳng hạn như những cái tế bào cũ, tế bào hư, tế bào già hay là những cái con vi sinh mà không cần thiết cho nó. Supposons que notre tube digestif, notre système digestif, malgré tous leurs efforts pour récupérer l'énergie en provenance des calories, des aliments, et malgré cet effort, il n'arrive pas à subvenir à nos besoins, il va chercher les moyens pour aller récupérer d'autres substances pour les réutiliser
réutiliser, pour les recycler. Par exemple, il va aller chercher les cellules plus ou moins qui ont besoin d'être détruites. Ils vont chercher à tous les niveaux toutes les substances oubliées dans un coin ou qui ne sont pas utilisées, et de là il va les transformer en nutriments adaptables par notre corps. Và như vậy chúng ta thấy nó đã làm rất là nhiều cái nhiệm vụ tốt đẹp cho mình. Thứ nhất là nó đi, nó dọn dẹp sạch sẽ những cái loại vi sinh không có tốt đẹp cho cơ thể mình. Thứ hai là nó đi dọn dẹp hết tất cả những cái tế bào hư cũ. Và cái thứ ba là nó biến hết tất cả những cái đó thành ra năng lượng tốt đẹp cho con người của mình. Donc vous voyez, ce système digestif fait un travail colossal et important pour nous. Ils font le nettoyage des micro-organismes non désirables, ils récupèrent et utilisent les cellules à moitié malades ou des anciennes cellules qui ne fonctionnent plus pour les transformer en nutriments. Và như vậy thì chúng ta thấy cái kết quả là gì? Thứ nhất là nó làm cho người chúng ta sạch sẽ, thành ra cái lực hấp dẫn nó sẽ tiếp tục nó thu hút những cái năng lượng tích cực hay là những cái chất dinh dưỡng trong thức ăn chúng ta đưa vào. Conclusion, avec un corps propre, par la loi de l'attraction, nous allons attirer davantage d'éléments, d'aliments positifs et énergétiques. Và cái thứ hai nữa, sau khi nó lấy hết những con vi sinh không tốt đẹp trong cơ thể mình, thì như vậy cơ thể mình sẽ không bị những cái nhiễm trùng cơ hội, hay là nó sẽ không dụ dẫn những cái con vi sinh từ bên ngoài đi vào để tấn công cơ thể mình theo nguyên tắc của lực hấp dẫn, tức là cái xấu nó sẽ chiều dụ cái xấu đi vào. De là, nos conclusions en découle que si l'organisme n'a plus de mauvais entre guillemets micro-organismes, si l'organisme les a complètement nettoyés et détruits, mais toujours pareil, par la loi de l'attraction, nous allons attirer les bons micro-organismes. On ne va pas attirer les mauvaises bactéries, les virus qui peuvent nous causer des soucis, mais nous allons plutôt attirer des bons micro-organismes. Và khi nó lấy hết tất cả những cái tế bào già, tế bào cũ, tế bào hư về nó sử dụng, thì như vậy những cái tế bào đó sẽ không có còn tồn tại ở trong cơ thể mình, mà nó sẽ tích lũy trở lại để trở thành những cái tế bào ung thư là những cái khối u bất thường. Và đó là một cái hiện trạng ngày nay chúng ta bị ung thư xuất phát căn bản từ những cái loại tế bào đó. Donc les cellules, les vieilles cellules, les cellules détériorées, abîmées, n'existent plus dans l'organisme. Et justement, ce sont ces fameuses cellules malades, accumulées dans notre corps, s'ils ne sont pas détruits, si elles ne sont pas nettoyées, vont causer les pathologies. Thì sau khi mà nó lấy hết tất cả những cái phần thô, phần cứng, tức là những cái chất dinh dưỡng, những con vi sinh, những tế bào rồi, thì nó lại tiếp tục nó đi lên, nó đi lên theo cái nguyên tắc năng lượng mà mình đã nói.
Thì như vậy nó sẽ bắt đầu nó đi lên cái phần xúc thực. Mà muốn có được cái xúc thực này thì tự nhiên, tức là một cách rất là tự nhiên, nó làm cho chúng ta có cái xu hướng đi ra ngoài cái môi trường thiên nhiên tự nhiên để mình hấp thụ, và như vậy mình có được một cái không khí trong lành, có được một cái không gian rộng mở và có được một cái từ trường mạnh mẽ. Une fois ces éléments grossiers, physiques, mal en point, malades, sortis de notre organisme, nous avons entre guillemets traité le niveau physique, solide, grossier de notre organisme. Et de là, c'est naturel. Naturellement, nous allons être attirés vers le deuxième étage de l'énergie, c'est-à-dire il y a un appel vers l'extérieur. Nous allons aller vers la nature, vers l'extérieur, pour utiliser nos 5 sens, nos facultés sensorielles, pour absorber les aliments nécessaires qui vont nourrir notre organisme. Và kế tiếp thì nó cũng sẽ giúp mình đi lên cái tầng thứ 3, tức là làm cho con người ta có cái ý chí, cái nghị lực, cái niềm hy vọng, tức là tất cả những cái tâm hành tích cực, và như vậy thì nó sẽ chiêu cảm những cái năng lượng tích cực từ ngoài vũ trụ đến với mình theo nguyên tắc của lực hấp dẫn và tần năng. Encore une fois, la loi de l'attraction explique le fait que avec un organisme, avec un corps propre, léger, débarrassé des éléments physiques grossiers malades, nous allons monter vers des énergies plus subtiles. Donc nous avons vu que nous sortons naturellement vers la nature pour capter les éléments de la nature, mais toujours par cette attraction, nous allons avoir plus d'énergie, plus de volonté, plus d'espoir, plus de pensées positives pour aller chercher d'autres sources énergétiques qui est le troisième étage, c'est-à-dire les aliments qui nourrissent par le mental. Và cuối cùng là chúng ta sẽ thấy rất là trân quý sự sống, trân quý hết tất cả những cái rau củ hay là tất cả những cái thực phẩm, cái môi trường, và trân quý hết tất cả mọi người hay là mọi cái quan hệ. Đặc biệt là chúng ta rất là trân quý cái đời sống và cái môi trường, cái vũ trụ hay là những cái thức ăn đã đem đến cho chúng ta. De là, nous allons faire très attention, nous allons porter beaucoup d'attention, beaucoup de respect envers nos aliments solides, grossiers. Nous allons pareillement faire très attention et apporter tout notre respect, notre reconnaissance envers les aliments qui nourrissent nos facultés sensorielles. Thì như vậy quý vị thấy từ cái việc tiêu thụ rất ít, chưa có đủ cái calorie của mình, nó đưa đến một loạt những cái hậu quả, kết quả tức là bên ngoài chúng ta không lạm dụng, không làm ô nhiễm môi trường, bên trong chúng ta không làm ô nhiễm thân và tâm của mình, và cuối cùng trở lại mình lại trân quý môi trường, sự sống và cả cái vũ trụ này. Thành ra mình sẽ làm cái con người mình, vũ trụ, môi trường được trân quý, được bảo tồn, được gìn giữ một cách tốt đẹp. De cette absorption, de cette utilisation qui diminue, nous allons diminuer
l'utilisation, enfin, économiser l'énergie interne. Nous absorbons beaucoup moins de choses, nous consommons beaucoup moins de choses, et en consommant moins, nous allons équilibrer notre corps et notre esprit, et de là, nous faisons aussi l'économie pour l'environnement proche et pour l'univers entier. Thật ra thì đó là chỉ mới những cái cạnh cợt bên ngoài thôi. Khi chúng ta nhìn sâu hơn một tí xíu thì chúng ta thấy nó còn rất là nhiều cái ứng dụng để giúp bảo vệ mình và bảo vệ môi trường. Là, c'est encore c'est très superficiel comme explication et compréhension du phénomène. Mais si nous regardons en profondeur, et nous allons observer, nous allons voir qu'il y a encore beaucoup plus de phénomènes à appliquer pour nous aider. Lấy ví dụ như khi mà chúng ta tiêu thụ vừa phải như vậy thì cái cơ thể của mình nó không phải làm việc một cách quá sức nha. Nó không phải làm việc một cách quá sức và nó chỉ đào thải. Lấy ví dụ như đi cầu một ngày một lần, đi tiểu một ngày chỉ có 3-4 lần thì như vậy là chúng ta thấy cơ thể của mình nó sẽ được bảo tồn năng lượng, nó không tiêu hao năng lượng một cách dư thừa, tốn kém. Une diminution de la consommation va avoir pour conséquence un travail beaucoup moins important de l'organisme qui va se traduire par une élimination, c'est-à-dire ici une défécation une fois par jour et seulement 3 à 4 urines par jour. Donc économie de travail pour l'organisme. Và như vậy chúng ta thấy khi cái số lượng đi đại tiện và đi tiểu tiện của mình ít hơn thì cái giấy toilet, cái lượng nước mình sử dụng trong toilet nó sẽ ít hơn, phải không? Nó không gây tiêu hao cái nguồn nguyên liệu của vũ trụ và cuối cùng nó sẽ không làm ô nhiễm môi trường. De la diminution de la consommation, il y a diminution du travail à faire et diminution de la quantité de défécation, diminution des urines et du coup diminution de l'utilisation des papiers toilettes, diminution de l'eau pour nettoyer nos toilettes. Donc vous voyez, on évite la pollution de l'environnement et de l'univers. Đó chỉ là mới một cái ví dụ rất là điển hình thôi. Còn ngoài ra khi mà mình đi sâu vào trong đời sống thực tế thì mình còn thấy rất nhiều cái vi tế hơn nữa, cái nhỏ nhiệm hơn nữa mà chúng ta có thể thực hiện được để bảo vệ cái nguồn tài nguyên và làm giảm thiểu sự ô nhiễm của con người và của môi trường. Ça c'est juste un phénomène pratique. Il y a d'autres applications plus subtiles, je dirais, pour diminuer de polluer notre nature, notre environnement, notre planète, etc. Đó là lý do chúng ta thấy tại sao với cái tuệ giác siêu việt Đức Phật đã dạy cho chúng ta là tam thường bất túc, tức là 3 cái nhu cầu căn bản trong đời sống, cái ăn, cái mặc và cái ở. Chúng ta phải đừng bao giờ thỏa mãn cho nó một cách đầy đủ quá là như vậy. C'est une idée, je ne sais pas si je vais vous traduire le mot juste, c'est une pensée transcendantale de Bouddha qui permet une idée
supérieur, mais plus que supérieur, donc je pense que c'est Soviet. Ici, on le traduit en transcendantal. Si vous avez d'autres traductions, s'il vous plaît. Bouddha nous a dit qu'il ne faut jamais, il y a 3 choses dans la vie qu'il ne faut jamais satisfaire. C'est le manger, son alimentation, se vêtir, donc les vêtements en fait. Et non, le deuxième c'est l'abri. L'abri, c'est notre maison, notre lieu de résidence, notre abri. Donc manger, le fait de se nourrir, de se vêtir et de se loger, quoi. C'est ça? Ăn mặc, ngủ, c'est ça? Ăn mặc. Mình nói là ăn ngủ nghỉ cho nó gần. Nhưng mà ở đây thầy vừa mới nói là ăn mặc ở. Ở nói chung là accommodation, tức là nhà cửa. C'est ça. Voilà. Donc je résume. Il y a 3 choses qu'il ne faut jamais essayer de les satisfaire dans notre vie. C'est se nourrir, donc de l'alimentation, se vêtir, c'est-à-dire nos vêtements, et se loger, c'est-à-dire notre environnement interne, notre abri, quoi. Ne jamais chercher le luxe en fait ici, pour économiser non seulement pour nous, mais pour notre terre et pour l'univers entier. Thì như vậy cũng tương tự như cái ví dụ ăn, chúng ta thấy cái mặt, nếu giả sử như mình có ít quần áo hơn thì mình gìn giữ nó cẩn thận hơn, mình không phải giặt giũ đều đặn quá nhiều, hao tốn nước, làm ô nhiễm môi trường, hay là mình không có nhiều cái thiết bị máy móc thì cũng vậy, tức là mình sẽ trân quý nó hơn, xài nó cẩn thận hơn, và mình sẽ không có thải rác ra nhiều làm ô nhiễm môi trường, vân vân. Donc pour l'alimentation, on a déjà assez parlé dessus. Parlons de nos les vestimentaires, de nos vêtements. Si nous en avons très peu, nous allons porter beaucoup d'attention à ces vêtements. Nous allons les chouchouter, nous n'allons pas les abîmer, nous n'allons pas les laver tout le temps. Ce qui va consommer beaucoup d'eau, beaucoup de produits détergents, de produits pour les laver. Donc on va diminuer la pollution. C'est pareil pour notre intérieur. Si nous avons que très très peu d'objets, bien sûr on va faire très attention pour pouvoir les garder. Et non seulement on va essayer de les garder, donc on ne va pas les jeter dans la nature, mais c'est pareil pour le matériel. Le matériel, si on en a peu, on va les garder le plus longtemps possible, et du coup il y aura beaucoup moins de déchets dans la nature. Thật ra chúng ta nếu chúng ta thực tập được theo cái lời Đức Phật dạy như vậy thì chúng ta thấy rằng mình đã đem lại được rất nhiều cái sự lợi lạc cho bản thân của mình và cho môi trường, cho vũ trụ. Donc, si nous arrivons à pratiquer cet enseignement transcendantal de Bouddha, nous gagnerons en bienfaits personnels, et nous allons aussi protéger l'environnement et protéger l'univers. Thì trở lại với cái nhu cầu căn bản nhất của mình là cái việc ăn, thì chúng ta thấy rằng ngày nay thì hầu như mình làm ngược lại, tức là mình đưa vào, mình tiêu thụ quá nhiều, làm hao tốn ở bên ngoài, rồi vào cơ thể mình nó không chuyển hóa được hết, nó làm cho cơ thể mình phải cố gắng làm việc nhiều hơn, hao tốn năng lượng, không lấy được chất dinh dưỡng mà để lại rác rưởi nhiều hơn, làm cho cái chất thải nó trở nên nhiều hơn, vân vân. Donc de ces 3
enseignements de Bouddha. Revenons à l'alimentation. Nous faisons tout à l'envers. On consomme beaucoup plus de l'extérieur. Nous avons besoin d'un apport extérieur très important. De cet apport extérieur trop important pour l'organisme va fatiguer le système digestif, puisque celui-ci doit utiliser beaucoup d'énergie pour transformer les aliments qui n'en profitent pas. Et nous allons augmenter la production de déchets. Donc, travail plus important, augmentation de déchets, augmentation du besoin énergétique pour digérer, et en fait, pour nous attirer que des choses négatives, puisqu'à la longue, on stocke des déchets et on crée nos maladies. Thì như vậy chúng ta thấy khi mà mình đưa vào nó nhiều, nó dư thừa như vậy thì một cách tự nhiên là chúng ta đã đưa rác vào trong người mình nhiều hơn. Rồi ngay cả cái chất dinh dưỡng mà nó dư thừa chúng ta không sử dụng được hết thì nó cũng sẽ biến thành rác, thành ra cái chất độc. Thành ra cứ mỗi ngày là chúng ta đưa rác vào nhiều hơn, không dọn hết cái rác hàng ngày thì làm sao mà cơ thể mình nó có thời gian và năng lực để đi dọn những cái rác tồn đọng lại được. Và như một hậu quả càng ngày chúng ta càng tích lũy rác rưới cặn bã chất độc nhiều hơn, để đến cái hậu quả cuối cùng là lực hấp dẫn, chiêu cảm những cái tiêu cực để chúng ta bị bệnh tật, bị bế tắc, bị nhơ bẩn. En fait, nous ne nous alimentons pas. On fait plutôt, on absorbe plutôt les déchets. On a vu comment ça se passe. On prend les déchets de l'extérieur vers l'intérieur et on accumule les déchets internes qui deviennent encore déchets. Déchets de l'extérieur, déchets de l'intérieur. Et on continue d'apporter les déchets extérieurs, d'augmenter les déchets intérieurs, alors que nous devons passer notre temps et notre énergie à faire du nettoyage. Sinon, la loi d'attraction exige le négatif va attirer le négatif. Và ngay cả chúng ta nhìn lại cái nguồn thực phẩm của chúng ta ngày nay cũng vậy. Tất cả hầu hết cái nguồn thực phẩm của chúng ta ngày nay nó đã có rất là nhiều, nó có rất nhiều cái chất độc hại. Mà chất độc hại này nó không phải là cái chất độc hại ở cái tầng thô thiển, chẳng hạn như những cái chemical, những cái hóa chất, mà nó còn có những cái chất độc hại trong những cái năng lượng tinh thần hay là những cái năng lượng vi tế, làm cho chúng ta bị căng thẳng, lo lắng, buồn bực, bất an, vân vân. Alors les aliments de nos jours comportent beaucoup de toxines. Non seulement des toxines grossières, physiques, qu'on peut à la limite voir ou déterminer, mais ils comportent aussi, les aliments comportent aussi des toxines, je dirais, plus subtiles, en provenance de la transformation de ces produits toxiques. Ils se transforment et ils ont des conséquences désolantes sur notre psychologie. Lấy một cái ví dụ điển hình là chúng ta thấy cái thịt mà chúng ta sử dụng hàng ngày thì hiện nay trên thị trường là 95 cho tới 99% tất cả những cái loại sản phẩm động vật đều có cái chất độc thô và những cái năng lượng tiêu cực. Si nous prenons l'exemple
de la viande à nos jours. Toutes les viandes renferment des produits toxiques, chimiques, toxiques, à l'état grossier, mais ils renferment aussi, je viens de le dire, des substances toxiques plus subtiles qui peuvent nous causer des soucis au niveau psychologique. Thì quý vị xem cái clip này để chúng ta thấy rằng những cái con vật mà để được làm ra cái thịt cho chúng ta sử dụng, nó không phải chỉ khổ đau vào cái giây phút mà nó bị giết, mà toàn bộ cuộc đời của nó từ khi nó mới sanh ra, từ khi nó mới sanh ra cho tới khi nó bị giết, không có một giây phút nào, chúng tôi nhắc lại là không có một giây phút nào nó được sống trong sự bình an, hay là nó có được một cái sự nuôi dưỡng chăm sóc tốt đẹp cả. Si nous observons ces pauvres animaux qui servent à nous nourrir, ils souffrent depuis leur naissance jusqu'à la fin de leur vie, c'est-à-dire jusqu'à ce que nous allons les tuer pour les transformer en aliments. Ils n'ont pas une seule minute de dépit. Ils souffrent toute leur vie de répit, pardon, et ils n'ont pas une minute de répit, et ils souffrent à tous les instants de leur vie. Thì quý vị thấy rằng những cái con gà này nó không đứng được, nó không đi được. Lý do tại sao? Thứ nhất là cái con người chúng ta ngày nay mình sử dụng con gà là mình chỉ sử dụng hai cái ức, cái đùi. Thành ra cái người sản xuất người ta phải pha cái hóa chất, cái thực phẩm như thế nào để cho cái con gà chỉ lớn hai cái phần đó là chủ yếu. Chân cẳng không có lớn, cánh không lớn và tim, gan, phổi, ruột không có lớn. Thành ra nó chịu một cái sự bất quân bình giữa các cái cơ quan hệ thống trong người nó. Thành ra nó không đứng, không thở, không đi được. Regardez ce volaille, ce petit poulet. Ils sont destinés à l'alimentation humaine. Or, nous consommons dans un poulet, nous consommons surtout le blanc de poulet et les cuisses de poulet. L'agriculteur, lui, il va trouver les moyens pour faire développer que le blanc et les cuisses. Il va chercher un moyen de lui introduire des substances qui ne font développer que ces deux parties du corps, alors que tout le reste va être diminué aux dépens des deux autres parties. D'où ce pauvre animal, il ne peut plus marcher, il ne peut plus voler, il ne peut plus respirer, puisque tous les organes sont, deviennent petits. Atrophiés, voilà, c'est le mot exact. Tout le reste du corps va être atrophié, et grâce aux substances qu'on leur donne à manger, donc ces substances, qu'est-ce qu'ils deviennent? Và cái thứ hai nữa là quý vị thấy cái điều kiện nuôi dưỡng thì rất là chật chội, và cái sức ép bên ngoài vào, trong khi mình lại muốn cái con gà này nó càng ngày nó càng lớn nhanh. Thành ra cái thực phẩm mình pha phải làm sao cho nó ăn vào để nó lớn cho thịt là nhanh. Thành ra cái sức ép ở trong đẩy ra, cái sức ép ở ngoài ép vào, nó tạo nên một cái sự bức bách rất là khốn khổ. Comme les conditions d'élevage
sont restreintes. Il y a peu de place pour beaucoup de sujets. Nous allons chercher à donner des produits limités dans l'espace, mais aussi dans le temps. Il faut qu'ils grandissent vite dans un petit espace. Donc qu'est-ce qu'on fait? On va leur donner des produits pour qu'ils grossissent très très vite. Du coup, ces pauvres animaux reçoivent des pressions à l'extérieur pour augmenter leur volume et des pressions au niveau intérieur pour atrophier leurs organes primordiaux. Donc il y a double souffrance pour ces animaux. Chúng ta thử tưởng tượng thử xem khi mà mình có cái chất dịch nhầy trong cuống họng của mình không thở được, hay là khi cái tim của mình nó không có co bóp đủ để bơm máu đi, hay là khi mà mình bị cái con người mình, cái bụng mình nó hơi lớn, cái thân mình hơi nặng, mình có đi được, mình có thở được và mình có cảm thấy thoải mái hay không. Nous allons appliquer ces observations, ces conditions dans notre corps. Si nous avons un peu de glaire dans les poumons, est-ce que nous arrivons à respirer normalement? Ou si nous avons un cœur atrophié, est-ce que notre circulation sanguine se fait de façon aisée ou pas? Quelles sont les conséquences? Si nous avons un petit excès de poids, est-ce que nous pouvons nous déplacer de façon normale ou pas? Và trong cái điều kiện mà chật chội như vậy thì chúng ta biết rằng không khí nó sẽ không có thông thoáng và dịch bệnh thì nó sẽ gia tăng rất là nhanh và rất là nhiều. Dans cet espace confiné, les maladies vont se développer. Và chúng ta thấy rằng mỗi lần mà mình bị bệnh thì mình uống thuốc mình có cảm thấy thoải mái hay không, hay là mỗi lần mà mình bị muỗi, kiến, gián, chuột và mình bỏ thuốc, mình xịt thuốc, mình ngửi những cái mùi đó mình có cảm thấy dễ chịu hay không. Thì ở đây cái thuốc luôn luôn được bỏ trong thực phẩm và được xịt trong cái môi trường này, và những con gà này nó phải ăn vào và phải hít vào những cái đó liên tục để phòng chống những cái bệnh tật gây ra cái nó. Quand nous sommes malades, nous avons besoin de médicaments. Est-ce que le fait de prendre le médicament est-ce que nous sommes contents? Est-ce que nous sommes est-ce qu'on se sent bien quand on prend des médicaments pour traiter nos maladies? Ou si on n'est pas malade, mais que si l'environnement est infecté par des animaux nuisibles, les insectes, etc., ou des cafards ou autres, et si nous devons utiliser des produits chimiques pour traiter l'environnement, est-ce que nous nous sentons bien aussi? Parce que ces animaux, eux, les médicaments deviennent presque leur aliment, puisqu'on leur donne quotidiennement des rations de médicaments pour traiter les maladies qui peuvent les atteindre. Và quý vị thấy rằng người ta mở đèn 24/24 để cho nó thức và nó ăn, thành ra nó không có được nghỉ ngơi, nó không có được sống thuận theo cái chu kỳ sinh học của vũ trụ, và nó bị đập, bị đánh, bị đối xử rất là tàn tệ hàng ngày. En plus, ils reçoivent la lumière 24 heures sur 24, donc ils n'ont même plus de cycle physiologique de repos.
ils subissent aussi des traitements, oui, des sévices chaque jour. Donc des conditions d'élevage ainsi est complètement contre les lois naturelles de développement pour les animaux. Thành ra chúng ta thấy là nó chưa bị giết, nó vẫn còn được nuôi dưỡng, vẫn được cho ăn, cho uống, chăm sóc, nhưng mà nó luôn luôn bị đối xử tệ hại, bị căng thẳng, bị bức xúc, bị sợ hãi. Donc on leur donne à manger.